Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở những tập gần nhất, sau khi Thiên Vận Tử xuất hiện, lão ta đã thi triển tiên thuật khiến Vương Lâm không khỏi hoa mắt. Cũng từ đây, khát khao tiên thuật với anh ấy lại ngày càng lớn. Vậy thì các bạn có bao giờ tự hỏi, Vương Lâm sau này đã học được những loại tiên thuật nào và đâu mới là tiên thuật mạnh nhất của anh ấy hay không? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, chúng ta phải nhắc tới định thân thuật. Đây là tiên thuật đầu tiên mà Vương Lâm nắm giữ. Ban đầu, Vương Lâm lấy được tiên thuật này có phẩm giai là hạ phẩm. Phải đến khi tại Tiên Đế động phủ, anh ấy tận mắt nhìn thấy Thanh Lâm Tiên Đế thi triển mới lĩnh ngộ được tinh túy. Đây là một trong số ít tiên thuật thuộc phạm trù của bước thứ tư. Vì thế, định thân thuật gần như xuyên suốt lịch trình tu chân của Vương Lâm. Tuy nhiên, thuật này chỉ có hiệu quả áp chế với kẻ có thực lực thấp hơn. Tiếp theo, một loại tiên thuật cũng rất mạnh của Vương Lâm, đó là Trảm La Quyết. Đây là kiếm kỹ truyền thừa được ẩn chứa trong kiếm cự phú của tiên kiếm thế hệ trước. Đây là một chiêu tiên thuật có lực công kích cực mạnh, nó có thể triển khai chém rách không gian, phá vỡ quy tắc lực. Vương Lâm ngẫu nhiên đạt được nó trong tiếng triều tịch của U Linh Chi Địa, sau này trở thành tiên thuật công kích mạnh nhất của anh ấy trong lúc tu vi còn ở vấn đỉnh. Tiếp theo là Hô Phong Chi Thuật, tiên thuật do Tiên Đế Bạch Phàm, người thống trị Lô Chi tiên giới thượng cổ sáng tạo. Tiên thuật này dùng âm phong để thổi tắt sinh mệnh chi hỏa của vạn linh. Đây chính là uy thế của tiên thuật Hô Phong. Với tiên thuật này, Vương Lâm học được tại tàng phẩm các của Lô Chi tiên giới. Khi thi triển trong thời kỳ vấn đỉnh, nó có thể tạo ra hiệu quả sát thương diện rộng với những tu sĩ cùng cấp. Tiên thuật này đối với Vương Lâm là cực kỳ quan trọng, bởi vì nhờ nó mà hắn được coi là truyền nhân của Tiên Đế Bạch Phàm. Cũng từ đây, Vương Lâm mới kết giao với Thanh Thủy Tiên Quân. Kế tiếp, Vương Lâm còn học được một loại tiên thuật cũng rất mạnh, đó là Hoán Vũ Chi Thuật, loại tiên thuật thứ hai trong 6 tiên thuật của Tiên Đế Bạch Phàm. Tiên thuật này do Thanh Thủy Tiên Quân đích thân truyền thụ cho Vương Lâm. So với Hô Phong Chi Thuật uy lực chỉ mạnh hơn chứ không yếu, một giọt có thể lấy mạng tu sĩ vấn đỉnh, 10 giọt có thể tránh âm hư, 100 giọt có thể chém cả dương thực, ngàn giọt đẩy lui cả khuy niết. Tiếp đến, Tát Đậu Thành Binh, đây là tiên thuật thứ 3 trong 6 tiên thuật của Tiên Đế Bạch Phàm. Bởi vì đoạt tạo hóa của trời đất nên cửa ải và độ khó tu luyện đều vượt xa Hô Phong Chi Thuật cùng Hoán Vũ Chi Thuật. Nếu không có đủ thân phận tiên duyên thì căn bản không thể lĩnh ngộ và thi triển. Tiên thuật này cũng do Thanh Thủy truyền thụ cho Vương Lâm. Sau khi học thành được tiên thuật này, thậm chí hắn còn khiến uy lực của nó vượt qua cả người sáng tạo ra nó. Kế tiếp là Sơn Băng Chi Thuật, đây cũng là một trong 6 tiên thuật do Tiên Đế Bạch Phàm sáng tạo. Nó là tinh hoa cả đời lĩnh ngộ của ông. Tiên thuật này cũng do Thanh Thủy truyền thụ. Vương Lâm lĩnh ngộ thành công thuật Sơn Băng tại Chu Tước Thánh Tông. Uy lực khổng lồ của nó khiến Vương Lâm ngồi vững ngôi vị Tân Chu Tước Thánh Hoàng trong rất nhiều năm tháng. Kế tiếp, một trưởng ấn tiên thuật chúng ta đã từng thấy rồi, nó chính là Dịch Linh Ấn, một trong những tiên thuật đỉnh cấp của Tiên Cương Đại Lục. Nó từng được liệt vào Thần Thông Chấn Tông của Thần Tông, một thế lực thống trị Vân Hải tinh vực. Tiên thuật này Vương Lâm chỉ thật sự nắm giữ sau khi tại trong cơ thể U Minh Thú, anh ấy gặp được Liên Đạo Phi. Kế tiếp, một loại tiên thuật cũng vô cùng bá đạo, đó chính là Đạo Cổ Thất Thải Đạo Thương. Lai lịch của tiên thuật này không rõ ràng. Vương Lâm học lén chiêu này từ Liên Đạo Phi. Tương truyền, khi Thất Thải Tiên Tôn thi triển, uy lực có thể hủy diệt vài mặt trời. Tuy vậy, Vương Lâm chỉ từng dùng tiên thuật này 2 lần và đều dùng để đối phó với tu sĩ cùng cấp. Kế tiếp, Vương Lâm còn học được một loại tiên thuật nghe tên rất lạ, đó là Phân Dưới Cổ Tán, nó xuất xứ từ Tùng Vân Đạo. Uy lực của nó được xưng là tiên thuật hỏa hệ mạnh nhất. Sau bị Thất Thải Tiên Tôn học lén và mang vào động phủ giới, ông đã truyền cho một trong tứ đại chiến tướng là Chu Tước. Từ đó, nó trở thành thần thông mạnh nhất của mạch Chu Tước. Sau này, Vương Lâm được Chu Tước đời thứ 2 truyền thụ lại. Mãi về sau, Vương Lâm từ Liên Đạo Phi mới học được bản hoàn chỉnh và thi triển ra công kích, phải nói là kinh người tuyệt thế. Tiếp theo, đó chính là Âm Nguyệt Hữu Tình, tiên thuật mạnh nhất trong 6 tiên thuật của Tiên Đế Bạch Phàm, danh chấn La Thiên tinh vực. Tuy nhiên, Vương Lâm từ đầu đến cuối chưa từng đạt được bản thần thông hoàn chỉnh, cho nên thi triển số lần cũng cực ít. Mặc dù vậy, uy lực của nó cũng không hề nhỏ. Khi tại La Thiên tinh vực thi triển Âm Nguyệt Hữu Tình, Vương Lâm vẫn có thể triệu hồi ra 2 vầng trăng. Cuối cùng là Bắc Cực Đạo, đây là vô thượng tiên thuật mà tiên tổ đắc được từ thiên nghịch. Về sau, trở thành truyền thừa của mạch này, chỉ có các đời tiên hoàng mới có thể tu luyện. Nó được xưng là tiên thuật mạnh nhất trong toàn bộ nguyên tác, ngưng tụ được 8 cực có thể tiến vào cảnh giới đại tiên tôn. Trong cuộc chiến trí cao, Vương Lâm trấn áp tiên hoàng là Linh Đạo Chân mới đạt được tiên thuật này. Về sau, anh ấy lần lượt truyền cho đại đệ tử Thập Tam và con rể là Vương Bảo Nhạc. Thập Tam vì vấn đề bản thân nên không thể lĩnh ngộ toàn bộ. Còn Vương Bảo Nhạc, hắn lại nhờ đó mà minh ngộ được đại đạo của bản thân, đặt nền tảng để trở thành người thứ 5 trong đại vũ trụ. Có thể nói, tiên thuật mà Vương Lâm học được quá mạnh rồi phải không các bạn? Chọn bừa một cái cũng đủ để xưng bá thiên hạ. Các bạn thấy đâu mới là tiên thuật mạnh nhất? Nêu ra ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!